chưa có thói quen đọc sách, nên bắt đầu từ đâu? Bắt đầu từ thói quen nhỏ nhất, phương pháp Kaizen. Hãy bắt đầu từ việc đơn giản, dễ tới mức không thể thất bại. Não bộ sẽ chấp nhận những việc dễ dàng. Mỗi ngày chỉ cần 5 phút hoặc một trang sách. Viết lại một câu tâm đắc sau khi đọc. Tự khen bản thân, tôi tự hào vì hôm nay đã đọc sách. Duy trì 30 ngày hình thành thói quen đọc sách. Hãy bắt đầu ngay hôm nay, chỉ 5 phút thôi.